Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Tiếp theo tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 38 với tựa đề Trang Chủ Thành Chủ. Xin mời các bạn lắng nghe. Trầm Tường chạy đi được vài ngày, lúc này vô cùng mệt mỏi, hắn muốn nghỉ ngơi một chút, bởi vì không lâu sau đó hắn còn phải đối mặt với Trang Chủ Đan Hương Dược Trang cùng Vương Thành Thành Chủ. Trong lòng Trầm Tường sớm đã có một bộ phương án để ứng đối, cho nên hắn cũng dám ra tay đánh nhi tử thành chủ kia. Dù sao ở trên thế giới này, tiền tài sức mạnh là phi thường cường đại, đương nhiên thực lực càng to lớn hơn một chút. Trầm Tường, Đan Hương Dược Trang kia rất có thể là phân bộ của một môn phái lớn trú đóng ở trong này. Tô Mỹ Giao từ trong giới chỉ đi ra, nhìn Trầm Tường nói. Lúc này Trầm Tường vẫn ngâm mình ở trong một cái thùng gỗ. Hắn giật mình nói: Mỹ Giao tỷ, sao ngươi không nói sớm? Tô Mỹ Giao nhìn Trầm Tường lộ ra bắp thịt cường tráng, phụ mỹ nở nụ cười. Yên tâm đi, Đan Hương Đào Nguyên là một môn phái rất hòa khí, hơn nữa làm rõ sai trái, ta tin trưởng Trang chủ kia sẽ không tìm ngươi gây phiền toái đâu. Trầm Tường thở phào nhẹ nhõm cười nói: Mỹ Giao tỷ, nước vẫn còn ấm, đến tắm với ta đi. Ta để sư tỷ đến với ngươi đi. Tuy nàng lạnh như băng, nhưng nàng rất thích tắm nước nóng. Tô Mỹ Giao cười khanh khách nói. Trầm Tường ho khan 2 tiếng hỏi: Đan Hương Đào Nguyên là tên một môn phái sao? Đối với những đại môn phái này, Trầm Tường phi thường ngóng trông. Tô Mỹ Giao đi tới bên cạnh bồn tắm nói: Bên trong 8 đại môn phái, đan dược của Đan Hương Đào Nguyên làm cho những môn phái khác đều đỏ mắt. Trầm Tường nói: Như vậy ta tiến vào Đan Hương Đào Nguyên chẳng phải là rất tốt sao? Dù sao cũng là môn phái luyện đan. Tô Mỹ Giao lắc đầu nói: Không tốt. Ở phương diện luyện đan, ta dạy cho ngươi là được rồi. Ngươi phải đi vào Thái Vũ Môn. Đây chính là môn phái thực lực đứng đầu trong đám đại phái. Có từ thời Thái Cổ, người đầu tiên nhận thức Thái Vũ trưởng giáo càng là một truyền thuyết. Vì sớm ngày có thể đi vào những môn phái này, Trầm Tường tu luyện càng chăm chỉ hơn, bởi vì ít nhất hắn phải có thực lực phàm võ cảnh tầng 9 mới có thể đi vào. Luyện thành một lò tẩy tủy đan, Trầm Tường đem 3 hạt tẩy tủy đan để vào trong miệng, sau đó vận chuyển Thái Cực Thần Công tiêu hóa dược lực, đồng thời thu lấy ngũ hành linh khí trong thiên vị, vẫn thi triển Long Tiên Công ngưng tụ Long Tiên. Sáng sớm ngày thứ 2 mới vừa sáng lên, Vương Thành liền trở nên vô cùng huyên náo, mà sự tình ngày hôm qua Đan Hương Dược Trang bị người đập phá cũng lưu truyền đến mức khắp thành đều biết. Đây chỉ là trò đùa trẻ con, chỉ cần không xảy ra án mạng, thành chủ bình thường sẽ mặc kệ. Nhưng bây giờ là nhi tử của mình bị đánh, nếu như thành chủ không đứng ra làm chút gì, người khác sẽ châm biếm hắn. Vì lẽ đó, trong lối vào cửa hàng của Trầm Lộc Tông bị rất nhiều binh sĩ vây quanh. Trên đường cái xuất hiện ra 2 chiếc xe ngựa xa hoa, phân biệt từ 2 đường phố rộng lớn đi tới cửa hàng kia. Lối vào cửa hàng dừng 2 chiếc xa hoa đại. 4 phía xe ngựa còn có rất nhiều hộ vệ, trong đó một phương là Đan Hương Dược Trang, một phương khác là nhân mã của thành chủ. Mục đích bọn hắn tới nơi này là giống nhau, đều là tìm Trầm Tường. Trầm Tường còn ở trong phòng luyện công, nhưng thính giác hắn minh mẫn, có thể nghe thấy được ngoài cửa có tiếng huyên náo truyền đến. Hắn lập tức tỉnh lại, lắng nghe âm thanh ở lối vào cửa hàng. Hoa trang chủ, không nghĩ tới ngươi dĩ nhiên sẽ vì việc nhỏ của khuyển tử tự mình xuất phát, thực sự là cho ngài thêm phiền toái, xin thông cảm. Trong chiếc xe ngựa màu đen truyền ra một đạo âm thanh nam tử, đây chính là thành chủ có tiếng ở Nam Vũ Quốc, Hoa Cao Vân.
Hoa trang chủ kia nói, lần này con ngươi chọc cho Đan Hương Dược Trang chúng ta không ít chuyện. Ta không phải là vì hắn mới đến, chỉ là có người ra tay với Đan Hương Dược Trang, ta không thể ngồi nhìn mặc kệ. Âm thanh thanh thúy mang theo một tia tức giận làm cho Trầm Tường không khỏi có chút giật mình. Trang chủ Đan Hương Dược Trang dĩ nhiên là một nữ tử. Trầm Tường đơn giản rửa mặt một phen liền rời khỏi gian phòng, xuyên qua hậu viện, tiến vào trong cửa hàng mà Trầm Lộc Tông rất sớm đã ngồi ở nơi này. Thúc tổ, sao ngươi không trốn đi? Trầm Tường thấp giọng hỏi, lúc này cũng truyền tới tiếng gõ cửa. Trầm Lộc Tông nói, ta còn không phải là lo lắng tiểu tử ngươi sao? Thành chủ cùng trang chủ kia đều không phải dễ chọc đâu. Cửa hàng cửa vừa mở ra, Trầm Tường và Trầm Lộc Tông thấy ngoài cửa đều là binh sĩ uy mãnh. Đương nhiên khiến người chú ý nhất chính là hai chiếc xe ngựa kia. Có chuyện gì không? Trầm Lộc Tông cười ha ha hỏi. Người trong hai chiếc xe ngựa cũng đi xuống. Thành chủ là một trung niên thân thể khôi ngô, trên mặt mang theo vẻ nghiêm nghị. Một thân ăn mặc trang phục lóe sáng. Mà trang chủ Đan Hương Dược Trang kia lại là một nữ tử vóc dáng uyển chuyển. Trên người nàng mặc váy lam, mặc che lụa trắng, chỉ lộ ra một đôi mắt đẹp như thu thủy. Nàng vừa nhìn thấy Trầm Tường cùng Trầm Lộc Tông, con ngươi rung động kia nhất thời lập lòe tinh quang. Chính là ngươi đã thương con ta. Hoa Cao Vân quét nhìn Trầm Tường liền hỏi. Không sai. Trầm Tường đáp, trên mặt không hề sợ hãi. Tuy đối mặt hai nhân vật tôn quý bên trong vương thành, nhưng hắn vẫn phi thường chấn định. Hắn có thể nhìn thấy Hoa Cao Vân kia là một võ giả phàm võ cảnh 8 tầng. Hắn không những không sợ, còn muốn tranh tài một phen cùng đối phương. Lúc này, một đám người vội vã chen chúc vào, dùng giật chỉ vào Trầm Tường mắng to. Đám người kia chính là hộ vệ bị Trầm Tường đã thương, trên người bọn họ vẫn bọc một ít băng gạc. Trang chủ, chính là gia hỏa này xông vào đang giữ Hương Trang, chúng ta đã thương chúng ta cùng trưởng quý. Một hộ vệ nhe răng trợn mắt mà nói. Hoa Cao Vân âm lãnh nở nụ cười, sau đó nhìn về phía trang chủ kia nói, hiện tại xác định là hắn, Hoa trang chủ ngươi muốn xử lý hắn như thế nào? Hoa trang chủ nói tiếp làm cho tất cả mọi người kinh ngạc không thôi. Người tham gia dự đánh đập cửa hàng này toàn bộ trục xuất khỏi Đan Hương Dược Trang. Tuy rằng vị công tử này gây sự trong Đan Hương Dược Trang, nhưng cũng là bởi vì người Đan Hương Dược Trang chúng ta sai trước. Cho nên chúng ta không truy cứu. Hoa Nguyệt Vân ở đây hướng về công tử nhận lỗi. Tổn thất của công tử Đan Hương Dược Trang ta sẽ bồi thường. Các bạn vừa nghe xong truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 38 với tựa đề Trang chủ thành chủ. Ở video tiếp theo tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần với tập 39 tựa đề Môn phái đệ tử. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.